Hello, xin chào cả nhà. Thì đến này lên vào ngày thứ sáu. Ngày hôm nay thì thực sự là An vừa đi gặp khách hàng xong. Thì một cái bé khách này á thì cũng có share cho An một cái câu chuyện, mà câu chuyện này An thấy nó cũng có sao mà nó cứ dính líu tới cái vấn đề giống như là mình mướn phòng trọ là bị có chút xíu gì đó về cái vấn đề này ta. Thì bây giờ An sẽ chia sẻ cho các bạn. Thì khi các bạn nghe xong các bạn thấy hay thì nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ cho An nha. Thì con bé này nó kể là vào năm 2017 thì con bé này mới bước chân từ dưới quê lên trên Sài Gòn để đi làm á. Thì trải nghiệm của bé này nói là từ Thủ Đức chuyển sang Gò Vấp, là ngày xưa học ở Thủ Đức xong rồi đó. Thì năm 2017 á, thì cái bé này nè mới chuyển nhà sang Gò Vấp. Thì bé này ở một mình thôi, mới đi kiếm một cái phòng giống như là cái phòng dạng vừa thôi, phổ thông thôi để ở. Thì trong cái quá trình mướn được thì kiếm được một cái phòng, thì cái phòng này cũng gọi là bé này mới đầu vô nói là nó hơi ẩm mốc á, giống như là nó hơi cũ quá, không có ai mướn, nên bé này nói thôi kệ đi, giá rẻ thì cứ mướn mà ở. Thì bé này có kể là cái ngày đầu tiên dọn về ở thì ngủ á, thì khi ngủ thì cảm giác trong người nó rất là mệt, nếu mà nói thẳng ngang câu là giống như bị bóng đè luôn á. Cái tay chân của bé này nó cứng đơ luôn, nó cứng đơ mà giống như là không thể nào mà động đậy được. Thì bạn nào thấy đã bị hiện tượng này thì cứ comment bên dưới phần bình luận để mọi người cùng hiểu biết thêm. Thì khi mà bị như vậy á, thì bé này không có thể nào mà giống như là cự quậy được, nhưng khi á nhướng, có nghĩa là cố gắng mà mở mắt dậy thì thấy rõ ràng một người đàn ông mặc cái áo phông xanh, áo phông thường bình thường thôi, với một cái quần sọt, và đứng ngay cái cửa, cái vị trí tại cái cửa mà ra vào á, thì chỉ tay thẳng ra ngoài cái cửa, kêu ý giống như là mày đi ra khỏi cái chỗ này, không có cho mày ở đây nữa. Thì sau cái vấn đề đó, giống như là bạn này dậy được, có nghĩa là lúc đó là cựa quậy được người và tay chân được rồi, thì mệt quá rồi ngủ luôn, và cũng không có suy nghĩ tới cái vấn đề gì hết. Thì để An coi, tại vì cái này là bạn ấy gửi cái câu chuyện cho An thì thấy hay quá, là share liền luôn, nên đâm ra là cũng chưa có nắm được hết cái câu chuyện này nó như thế nào. Thì đúng rồi, thì sau cái cuộc gặp đó thì có nghĩa là bạn ấy vẫn duy trì ở lại 2 ngày nữa. Thì tiếp là cái 2 cái ngày đó thì ngủ cũng bị luôn, nhưng mà không thấy cái người đàn ông đó nữa, cứ ngủ là bị. Thì được 3 đêm là bé này trốn, có nghĩa là bỏ luôn tiền cọc và bỏ luôn tiền thuê nhà để bỏ đi luôn, và cũng không liên lạc lại. Thì khi cái người chủ nhà có liên lạc lại thì bé này cũng không trả lời và cũng không nói gì hết. Rồi khi mà thì con bé này giống như là nó bị xui hay sao á, thì khi đến một cái nơi mới mướn thì hình như là cũng nằm gần đó. Thì khi mà bé này mướn cái căn phòng này á, thì bữa đầu tiên vô ngủ, thì trong cái lúc ngủ á, thì tại vì 2 giờ là mới tới giờ làm, thì buổi sáng thức dậy thì bé này sẽ nướng. Thì trong cái quá trình á, mà giống như là khi ngủ á, thì cái cảm giác là cái đầu mình á, nó lân như trong cơn say, trong cơn mê vậy đó. Rồi cảm nhận được là cũng có nghĩa là các bạn cứ tưởng tượng là giống như là cái nơi của mình đang ở, nhưng mà mình thấy được những cái hình ảnh giống như là có một cái cuộn phim chiếu lại, là thấy rõ ràng một đứa bé, và có nghĩa là một gia đình là 2 vợ chồng và một đứa bé. Thì khi mà đứa bé này chạy từ trên cái gác xuống và gặp cái ông này là ông ba của nó, thì cái ông ba này mới nói với con bé này á, bé này nó nói với ông ba này á là ba ơi, sáng nay là ai là người sẽ đưa con đi học. Thì khi mà cái ông này nói là sáng nay ba mệt nên mẹ con sẽ đưa con đi học, thì trong cái quá trình đó là cái người mẹ vẫn đứng ở ngoài, và cái cảm giác bé này nói á, là thấy cái cửa mình nó mở ra luôn, là làm nửa mê nửa tỉnh, là không biết. Là lúc đó là bé này nói là thấy rõ ràng luôn là cái hình ảnh cảnh sinh hoạt của gia đình người này trước mắt họ luôn. Là sau đó là cái người ba này nè mới đưa bé ra ngoài khỏi cái vị trí nhà đó, thì mới bước vào và nằm sát bên cái nơi mà giống như là con bé này đã đang nằm.
thì ổng lại nằm, có nghĩa là con bé này nó không có mặt ở đó gì đó, rồi ổng nằm xong á, là con bé này mới đi ra và đi khỏi, thì ổng chạy lại ổng đóng cái cửa lại. Có nghĩa là nguyên gia đình, nếu mà như An biết, An hiểu, thì có nghĩa là con bé này nó nói á, thì giống như là nguyên cái gia đình này hồi trước có mướn ở đây, hoặc là có cái vấn đề gì đó đã mất tại cái khu vực này, và muốn làm cho bé này biết. Thì khi con bé này nó cảm nhận được là nguyên cái đó luôn, rồi xong rồi sáng ngày hôm sau là bé này nó mới đi làm. Thì đi làm bình thường, nhưng mà về là tối bữa đó rõ ràng nó nói là nó thấy nguyên một em bé là cái con của hai gia đình đó. Thì tối đó thì không thấy gia đình, nhưng mà thấy bé đó thôi, lại giật chân nó và nói một câu á: mua bánh tráng cho con ăn đi, con rất là đói. Thì khi mà bé này giật mình dậy và cũng khăn gói đồ đạc đi ra khỏi cái nhà trọ đó, và cũng không hề lấy cọc gì hết. Thì sau này khi mà làm xong rồi á, mướn một cái nơi gọi là không có dám ở nữa, và đi qua một cái khu khác như là có bạn bè, hoặc là kiếm cái người nào mà bạn ngày xưa học chung á, qua ở ké. Thì bé nó mới nói là 2 lần trong cuộc đời là gặp cái cảnh đó. Một á, cái đầu tiên là bị đè tới mức độ mà không cho dậy, và cái thứ hai là tái hiện lại cái cảnh sinh hoạt của gia đình đó. Thì khi mà hỏi tới thì con bé này nói cũng không biết nữa, tại vì 2 lần đều là xách đồ bỏ đi không mà, nên không có hỏi được là cái người chủ là cái này như thế nào. Thì An thấy cái câu chuyện này nó cũng thú vị nên muốn chia sẻ đến các bạn. Còn cái câu chuyện thứ ba là cái câu chuyện thì ngày xưa lúc mà hồi trước An đi, cái này cái câu chuyện thứ hai chứ không phải câu chuyện thứ ba. Thì hồi trước á, An là học điều dưỡng. Thì An học điều dưỡng á, thì trong quá trình hồi trước thì các bạn có biết là học điều dưỡng bắt buộc là phải có cái đi trực đêm. Thì trong cái quá trình trực đêm đó là như là không nhớ là trong tuần hay là cuối tuần gì nữa, thì do cái đợt đó là rất là nhiều trường đến để trực đêm, cho nên mặt cái khoa đó là cái khoa ngoại thì chia đều nhau ra. Có nghĩa là sau mình trực là từ 7 giờ đến 7 giờ sáng, thì khi mà mình đo huyết áp hoặc là mình phát thuốc cử 9 giờ hay 8 giờ rưỡi gì đó, cho bệnh nhân xong là mình có quyền, mình không được quyền đi đâu, nhưng mà mình phải ở lại cái chỗ phòng trực đó. Thì bây giờ á, cái chị điều dưỡng trực chung thì chị Bảo nói là bây giờ là cái phòng này chỉ ngủ dành cho được 5 người, nhưng mà ưu tiên cho bạn nữ, còn tất cả các bạn nam á, thì đi kiếm những cái giường bệnh mà trống ở dưới phòng bệnh á. Thì nó cũng khôn mà, đâu có muốn mình ngủ nực đâu, chạy vô trong phòng dịch vụ. Thì trong cái phòng dịch vụ đó mấy thằng kia nó nằm ở ngoài, nó không dám vô, nhưng mà An qua mượn cái điều hòa, An chạy vô An nằm mình trong phòng. Thì rõ ràng khi ngủ lần đầu tiên An thấy có một cái bóng người phụ nữ là giống như là cái chị đó. Thì thật sự khi các bạn nằm mơ á, là các bạn cảm giác như là các bạn thấy thật luôn, nó giống như nó bình thường, cũng như An đang nói chuyện với các bạn, chứ không phải là các bạn thấy cái kiểu như là nó mà là trong giấc mơ của mình á, là mà các bạn sẽ thấy. Thì An thấy được là cái chị đó đi đến và kêu á là đỡ cái đầu của mình vậy, mình cảm nhận được luôn nha, chứ không phải là mình không cảm nhận được. Là đỡ cái đầu An lên, nói em ơi, cái chỗ này là cái vị trí nằm cho những người bị tâm thần, và em đừng có nằm, em nên lựa chỗ khác nằm. Nhưng mà khi mình giật mình dậy, mình ngồi dậy mình cũng sợ chứ, mình sợ, nhưng mà do là mình đuối quá rồi, nhìn đồng hồ lại là 2 giờ sáng. Thì khi mà mở mắt ra thì thôi kệ thì tới đâu tới, mà nghĩ lại lúc đó mình cũng gan thiệt, mình nằm xuống tiếp. Thì khi mình nằm xuống tiếp á, thì cái chị đó lại xuất hiện. Thì lại nói em ơi, chị nói rồi, cái chỗ này là cái chỗ dành cho người tâm thần. Có nghĩa là cái khoa của An đi là cái khoa ngoại, thì cái ngoại là ngoại thần kinh. Thì lúc mà nằm á, thì chị nói là cái chỗ này là dành cho những người bệnh nặng nằm á, cái giường này á, chứ em đừng có nằm nữa, nó không có tốt cho mình đâu. Về ngủ về sáng thức dậy nó bị đau đầu á. Mình cũng đâu có nghĩ gì, cái thức dậy xong cái mình mới đi ra, mà mình nằm chung với mấy bạn kia. Sáng dậy ra hỏi cái chị điều dưỡng chung á, thì cái chị điều dưỡng chung chị mới kể, nói á, là ngày xưa cái chị này á, là khi hỏi thì An cũng diễn tả là cái dáng vậy.
cái dáng cao diện sau đó. Thì chị mới nói ngày xưa cái bà này ngày xưa là bà quen ông bác sĩ á, rồi xong rồi cái bị đánh ghen hay sao á, rồi uống thuốc rồi nằm trong đó mà không biết cái giường nào, tự tử chết, mà khi mà biết ra là mất tiêu rồi. Tại vì lúc bà cũng giật đêm thì cứ nghĩ là bà đi đâu, xong rồi khoảng 2-3 tiếng sau quay lại thì mất, có nghĩa là mất là bị sụt một mép luôn, là bị sụt một mép, và rồi mà không biết cái giường nào trong đó. Thì hôm nay An gửi đến cho các bạn 2 cái câu chuyện, thì các bạn nào thấy hay và nhớ là giống như là các bạn cảm nhận được cái câu chuyện của An gửi đến cho các bạn, thì các bạn có thể bấm like và đăng ký kênh để An chia sẻ thêm những câu chuyện mới. Còn bạn nào mà không thích những câu chuyện tâm linh thì có thể là khi mà nghe 1 phút đầu 2 phút đầu có thể là lướt qua cũng được. Tại vì cái này thực sự là cái chuyện tâm linh mỗi người sẽ có một cái suy nghĩ mà An không thể nào An áp đặt được, nhưng mà riêng đối với An thì cái chuyện đó là An tin. Rồi xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào một video mới nha. Xin chào.